Trách chọn. Bây giờ trách chọn. Bây giờ được rồi. Ơi, điểm danh rồi. Trả lên, ra luôn lên. Các bạn, đây, không cầm tàn đây không? Đồ. Thôi rồi, chọn cái xe bốc lên rồi. Không, xe bốc những bờ tự đựng thôi. Ôi chạy đi. Ôi, chạy đi. Chạy đi. Sao thôi. Đồ sao xuống nước. Đuôi rồi, mình đuôi nữa. Không sọt kìa, không sọt. Con có vào không? Chạy đi. Ôi, chạy đi. Nhà Trắng tung 234 trang tài liệu cáo buộc gian lận bầu cử trên truyền hình. Xuất hiện trên đài Fox News ngày 10 tháng 11, thư ký báo chí Nhà Trắng Kayleigh McEnany đưa ra một xấp tài liệu tuyên bố là bằng chứng cho thấy có gian lận trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2020. Chúng tôi vẫn liên tục nghe câu hỏi bằng chứng ở đâu và bằng chứng ở ngay đây, thư ký báo chí Nhà Trắng Kayleigh McEnany nói với người dẫn chương trình trên đài Fox News ngày 10 tháng 11 và giơ lên một xấp tài liệu. Đây là 234 trang tài liệu gồm các lời khai có tuyên thệ. Đây là người thật, là những cáo buộc thật được các công chứng viên ký, bà McEnany cho biết. Theo thư ký báo chí Nhà Trắng, các tài liệu này được thu thập từ hạt Wayne của bang Michigan. Tại hạt này, trong một lô phiếu bầu, 60% phiếu có chữ ký giống nhau, 35 phiếu không có lịch sử cử tri nhưng vẫn được kiểm đếm và có 50 phiếu được cho chạy nhiều lần qua máy, bà McEnany nói. Bà còn tiết lộ một trường hợp đặc biệt. Có một phụ nữ nói rằng con trai của bà ấy đã qua đời, nhưng bằng cách nào đó vẫn bỏ phiếu. Xuất hiện trên đài Fox News còn có bà Ronna McDaniel, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng Hòa. Bà McDaniel và bà McEnany tuyên bố phe ông Trump sẽ tiếp tục thách thức kết quả bầu cử đến cùng. Bà McDaniel tiết lộ hiện phía ông Trump đã nhận được thông tin về 11.000 vụ gian lận bầu cử từ các nhân chứng và đã tổng hợp khoảng 500 tờ khai có tuyên thệ từ các nhân chứng. Họ vẫn đang tiếp tục xác minh các thông tin. Thư ký báo chí Nhà Trắng Kayleigh McEnany nói Tổng thống Trump không có ý định nhượng bộ, dù nhiều người đang kêu gọi ông chúc mừng ông Biden chiến thắng. Tổng thống Trump muốn công lý cho hơn 70 triệu đàn ông và phụ nữ bị lãng quên ở đất nước này, những người đã bỏ phiếu cho ông, bà McEnany nói. Hiện không rõ thực hư những thông tin được bà McEnany đưa ra, trong khi ông Trump tuyên bố, chúng tôi đang đạt được tiến bộ to lớn, các kết quả bắt đầu có vào tuần tới, chúng tôi sẽ chiến thắng. Thưa quý vị, thêm một vụ sạt lở xảy ra trên địa bàn của huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, khiến nhiều người bị thương, một người bị mất tích. Thông tin ban đầu ghi nhận vụ việc xảy ra khoảng 15 giờ chiều nay. Lúc này, một nhóm người đang lưu thông tại tuyến đường quốc lộ 40B, đoạn thôn 4 xã Trà Tân, gần thủy điện sông Tranh 2, thì bất ngờ sạt lở, núi đất đá đổ xuống. Ông Thái Hoàng Vũ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Trà My cho biết, thời điểm xảy ra sạt lở núi có 9 người, 5 người chạy thoát. Người dân cứu được 3 người dưới đống đất đá đưa đi bệnh viện điều trị, trong đó có một người bị gãy cả hai chân. Hiện còn một người đang bị vùi lấp, chưa tìm thấy được. Lực lượng chức năng bao gồm công an, quân sự cùng phương tiện như máy múc cũng đã được huy động đến hiện trường để tìm kiếm, đồng thời xe y tế đưa những người bị thương đi cấp cứu. Tiếp nối bản tin với một thông tin đáng chú ý khác. Chiều nay tại cụm công nghiệp Khắc Niệm thuộc phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra một vụ cháy lớn tại khu xưởng sản xuất linh kiện điện thoại và lực lượng chức năng đã phải mất nhiều giờ để khống chế đám cháy. Thông tin chi tiết từ hiện trường của phóng viên VTC14.
Đằng sau lưng tôi đây là hiện trường vụ cháy xảy ra tại công ty RVS. Đám cháy xảy ra tại khu vực sản xuất linh kiện điện thoại. Những người chứng kiến cho biết là khoảng hơn 2 giờ buổi chiều ngày hôm nay tại khu vực này nghe thấy những tiếng nổ lớn và người dân cũng như là những người làm việc trong xưởng thì vô cùng hốt hoảng, và lực lượng chức năng đã phải điều 9 xe chuyên dụng phòng cháy chữa cháy cùng nhiều trang thiết bị và hàng chục cán bộ chiến sĩ tới khu vực này để dập tắt đám cháy cũng như hiện nay đang làm mát trong khu vực hiện trường. Sau gần 3 tiếng tổ chức lực lượng, đến khoảng 17 giờ chiều nay 11 tháng 11, đám cháy mới cơ bản được khống chế. Tuy nhiên, nhiều người vẫn vô cùng hoảng sợ khi chứng kiến vụ cháy này. Tôi lúc ấy là đang ở nhà rác thì tôi mới nghe tiếng là có tiếng nổ tù bùm một cái, thế là tôi mới chạy tôi vừa gào là có cháy. Theo ghi nhận của phóng viên VTC14, vụ cháy đã thiêu rụi hàng trăm mét vuông khu vực xưởng sản xuất linh kiện điện thoại của công ty RVS. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ. Như chúng tôi đã đề cập trong phần đầu của bản tin ngày hôm nay, khúc sông Hồng đoạn qua thôn Đại Lộ, xã Ninh Sở, thuộc huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đang bị đầu độc bởi nước thải, khói thải của cụm xưởng giặt là tẩy nhuộm nằm sát ngay bờ sông do bà Nguyễn Thị Hệ làm chủ. Do địa hình địa thế nơi này nằm sát mép sông, không thuận lợi cho việc đi lại và quan sát, nên phóng viên VTC14 đã phải vất vả tìm nhiều hướng tiếp cận mới có thể ghi nhận được hành vi xả thải gây ô nhiễm của cụm xưởng này. Và đáng chú ý hơn nữa là sau hơn 5 tháng kể từ lần bắt quả tang xả thải trước đây, doanh nghiệp này gần như không có động thái gì để khắc phục các sai phạm của mình. Sáng ngày 10 tháng 11 năm 2020, từ bờ sông phía Hưng Yên, khói thải bốc lên từ khu vực xưởng giặt là tẩy nhuộm của bà Nguyễn Thị Hệ từ rất sớm. Xác định đường sông là cách tiếp cận tốt nhất để có thể ghi nhận được hành vi xả thải của doanh nghiệp, chúng tôi đã lên thuyền di chuyển. Tại khu vực nhà xưởng, những họng xả lộ thiên đang miệt mài đổ thải như thế này. Nước thải của các công đoạn giặt tẩy loang lổ cả một khúc sông, nhưng lại không dễ quan sát nếu đứng từ bờ bên kia. Chiều cùng ngày, tiếp tục tiếp cận khu vực giáp sông của nhà máy. Những họng xả đã bị che lấp, trở thành ống xả ngầm. Nhưng nước thải đậm đặc hơn vẫn cứ ồng ộc tuôn ra. Khói đặc hơn và khét lẹt hơn. Quan sát từ trên cao, vệt nước thải có màu đen, đậm hơn màu nước thải mà chúng tôi ghi nhận được vào buổi sáng. Xen lẫn là những vệt nước màu cam. Cả một khúc sông oằn mình đổi màu. Dưới những lùm cây nhìn tưởng chừng như yên bình bên dòng sông Hồng này, người ta đã nối những họng xả luồn ra mép sông. Và nếu như không tiếp cận bằng đường sông thì thật khó để có thể chứng kiến. Và đây chính là những họng xả của cụm xưởng giặt là tẩy nhuộm đặt tại xã Ninh Sở, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội mà VTC14 đã phản ánh cách đây gần 5 tháng. Những ống khói kỳ dị nối thẳng ra mép sông, ngày ngày nhả ra những luồng khói độc hại. Những họng xả ngày ngày ồng ộc thả ra thứ nước thải, sùi bọt trắng xóa và đậm đặc thứ hóa chất độc hại của ngành giặt là và tẩy nhuộm. Những hình ảnh này với chúng tôi và quý vị hẳn không còn mới lạ. Tuy nhiên điều lạ là sau gần 5 tháng mà VTC14 đã phản ánh và ghi nhận, nhưng tình trạng gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng này vẫn ngang nhiên diễn ra mà không hề bị xử lý. Ngay sau khi thu thập đầy đủ những hình ảnh về hành vi xả thải, phóng viên VTC14 đã liên lạc qua điện thoại với đội 5 Phòng Cảnh sát Môi trường PC05, Công an thành phố Hà Nội, đồng thời liên lạc với ông Kiều Xuân Huy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Thường Tín. Phía PC05 cho biết đã bàn giao thông tin cho Công an huyện Thường Tín, đồng thời chuyển thông tin về đầu mối có trách nhiệm. Còn ông Kiều Xuân Huy thì cho rằng phía phóng viên nên làm việc đầu tiên với Ủy ban Nhân dân xã Ninh Sở. Nghĩa là các anh không đồng ý để phóng viên đi cùng đoàn kiểm tra đột xuất này đúng không ạ? Cái chức năng của xã họ hạn chế trong cái việc này lắm anh ơi. Anh cũng chưa tìm hiểu kỹ cái việc đó, nhưng mà về địa bàn là người ta phải có trách nhiệm bảo đảm an ninh trật tự, các cái vấn đề nữa. Lẽ ra em phải liên hệ với xã trước.
Sau khi đã thông tin đầy đủ cho các lực lượng chức năng huyện Thường Tín, nhóm phóng viên có mặt tại nhà xưởng của bà Nguyễn Thị Hệ. Tuy nhiên, lúc này cơ sở đã dừng hoạt động. Các khu nhà xưởng, cửa đóng, then cài, giống như lần chúng tôi tiếp cận cùng lực lượng chức năng huyện Thường Tín cách đây 5 tháng. Cùng có mặt với phóng viên VTC14 là 2 cán bộ công chức phụ trách địa chính và môi trường của Ủy ban Nhân dân xã Ninh Sở. Riêng ông Nguyễn Thanh Hà, Phó trưởng Công an xã Ninh Sở, người được khẳng định cũng sẽ cùng có mặt để làm việc, không xuất hiện vào lúc này. Bây giờ chỉ cần đến là lấy được mẫu anh à? Công ty người ta đã có, tức người ta có cam kết bảo vệ môi trường, có kế hoạch bảo vệ môi trường rồi. Thì trong quá trình mà mình làm thì chỉ khi mà nhận được phản ánh kiến nghị gì đấy thì mình chỉ có quyền kiểm tra và bắt đầu là sau khi kiểm tra mà phát hiện dấu hiệu vi phạm thì sẽ là báo cáo cơ quan nhà nước cấp trên. Đây là cơ quan nhà nước có thẩm quyền đó. Chứ thực ra là thẩm quyền của cấp xã thì chắc chắn không thể xử lý triệt để được. Nghĩa là thẩm quyền của anh có thể kiểm tra những gì ạ? Thì cũng chỉ kiểm tra mặt quản quan được thôi. Chứ anh em ra kiểm tra thì cũng kiểm tra sơ bộ thì cũng phát hiện ra là một số các cái lò đang hoạt động, ra cũng kịp thời cũng thấy là theo công nhân thì không thể có, nhưng thấy hiện trường là 2 cái bể nước thải và có nước thải tràn qua cái vị trí cái bể bên kia để chảy ra phía bên ngoài sông. Thế còn về cái cảm quan nước thải thì cũng thông báo cho đơn vị đài truyền hình đó là cái nước chảy ra thì là màu tối, có mùi. Để xét nghiệm cụ thể về cái mức độ ô nhiễm môi trường thì cũng cần phải có những cái đánh giá tác động về môi trường để lấy mẫu nước thải và lấy mẫu khí thải. Phải đến khi lực lượng của Phòng Cảnh sát Kinh tế Ma túy Công an huyện Thường Tín có mặt, những cánh cửa nhà xưởng mới được mở ra. Bên trong, các máy móc và hóa chất giặt tẩy la liệt. Nước thải đen ngòm vẫn đọng dưới chân các thiết bị máy móc. Mùi hóa chất bốc lên khiến bất kỳ ai cũng khó chịu. Trong khu vực lò hơi, bên cạnh gỗ công nghiệp, còn có cả những bao bì vải vụn. Sau cuộc làm việc xuyên đêm, mẫu nước thải đã được đưa đi phân tích. Nhiều tang chứng, vật chứng đã được thu thập để phục vụ công tác điều tra. Lần thứ 2 trong năm 2020, hành vi xả thải đầu độc sông Hồng của cụm cơ sở giặt là tẩy nhuộm của bà Nguyễn Thị Hệ đặt tại thôn Đại Lộ, xã Ninh Sở, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội được phóng viên VTC14 ghi nhận. Câu chuyện trách nhiệm và xử lý hy vọng sẽ không rơi vào quên lãng như 5 tháng trước đây.